Hello, xin chào các bạn. Hôm nay chúng ta sẽ cùng đi qua 3 câu chuyện cải tạo nhà khác nhau cùng Hiji. Hy vọng các bạn xem hết và cùng xem mình thích căn nhà nào nhất nhé. Câu chuyện thứ nhất là cô gái cải tạo căn nhà 38m² thành căn chung cư tiện nghi. Câu chuyện thứ hai là chàng trai mua căn nhà áp mái tràn ngập ánh sáng ở Quảng Đông để cải tạo. Và câu chuyện thứ ba là cô gái hồ biến nhà cũ thành căn biệt thự ở quê nhà. Hãy cùng mình đón xem chi tiết từng căn nhà nhé. Rốt cuộc là ai đã để lộ tin này? Nói rằng tôi sống ở khu nhà cũ đổ nát thảm hại, bên ngoài có tồi tàn thì liên quan gì đến trong nhà của tôi? Tôi chỉ biết ngôi nhà nhỏ của mình rất tuyệt vời. Hôm nay sẽ đưa các bạn trải nghiệm về nhà tôi. Đầu tiên, chúng ta chỉ cần quét mặt là vào được cửa. Trước cửa có một chú cún nhiệt tình đã chờ từ lâu để chào đón bạn. Khu vực khi bước vào nhà là khu giặt đồ của chúng ta. Bên cạnh là bệ cửa sổ nhỏ để đồ, dao mũ cho mèo tử, đồ trang sức, nhẫn thì để đây. Lúc đi ra về nhà dễ lấy. Nhà mình chỉ có 38m² nhưng đủ cả, không thiếu gì. Bên này là khu tiền sảnh nhỏ. Tủ gương 3 mặt có thể làm cho không gian nhỏ trông rộng hơn. Khi ra ngoài có thể chỉnh trang diện mạo thật đẹp ở đây. Mở cửa tủ ra chính là tủ giày cao đến trần. Để mấy chục đôi giày chẳng có gì khó. Thấy không, còn thừa mênh mông chỗ này. Chị em ơi, em thay giày chẳng cần phải cú lưng. Đá một cái, đẩy một cái là xong. Nếu bạn không muốn quần áo bẩn mang vào nhà thì cứ ném thẳng vào máy giặt sấy ở đây để thay giặt. Khu tiền sảnh chưa đến 3m², nhưng đường di chuyển sử dụng rõ ràng gọn gàng. Về đến nhà, bạn là người thích sạch sẽ cũng có thể rửa tay trước. Muốn đi vệ sinh, mời đi lối này, đừng thấy nó chỉ có 1m². Vòi hoa sen trên trần, giá treo khăn sưởi điện đã được chuẩn bị cho bạn đây. Bồn cầu cũng là loại điện tử, dùng một lần là im re, chẳng phải than phiền gì. Tiếp theo chúng ta hãy đến phòng khách ăn uống. Nhà tuy đơn sơ, nhờ đức mà thơm tho. Vừa về đến nhà, mọi mệt mỏi đều tan biến. Đến nghỉ ngơi một lát trên chiếc ghế sofa nhỏ màu xanh của chúng ta nào. Trời ơi, bị chú cún nhỏ ngồi mất rồi, và nó đang ra hiệu cho bạn vuốt ve nó đấy. Tuy cậu ta đã chiếm mất ngai vàng của tôi, nhưng hình ảnh này khiến tôi cảm thấy rất hạnh phúc. Cậu ấy thoải mái đến nỗi không chịu xuống nữa. Vậy thì chúng ta hãy xem căn bếp nhỏ nhé. Căn bếp nhỏ mà đơn giản, tuy là bếp từ nhưng làm nóng rất nhanh. Đã đục sẵn một ông cửa sổ nhỏ, để sau này lúc đói trong phòng làm việc có thể chuyển đồ ăn sang đây cho tiện. Đừng tò mò sao lại lắp bồn rửa to thế nhé. Bởi vì tôi không muốn bạn phải rửa bát. Đến lúc lười thì cứ lười thôi. Hoa của rau củ cũng chẳng để bạn tự tay rửa đâu, bạn rất thông minh mà. Phía trên bồn rửa có đát lưới lọc, cốc chén có thể phơi khô ở đây. Trong bếp chỉ cần giơ tay kéo một cái là có. Nấu nướng quá tiện lợi. Đối diện nhà bếp có tủ lạnh 2 cánh lớn, lò nướng hấp và điều hòa nhà bếp. Bạn có thể trở thành một nàng đầu bếp nhỏ vui vẻ. Phía dưới tủ cạnh bàn ăn ẩn chứa cơ quan, trực tiếp biến ra cho bạn một chiếc bàn ăn lớn 1,6m. Tụ tập bạn bè cũng rất thoải mái. Đồ đạc cất giữ cạnh bàn cũng rất tiện dụng. Một tay là có thể dễ dàng thu gọn bàn lại, tiết kiệm không gian lại khiến phòng khách ăn uống sạch sẽ gọn gàng. Đúng là thiên tài mà. Nhà không quan trọng to hay nhỏ, mình ở thoải mái là được. Tiếp theo sẽ đến phòng ngủ nhỏ xinh xắn của bạn. Mỗi sáng thức dậy, bạn sẽ được đánh thức bởi tiếng chim hót bên cửa sổ. Bức tường trắng đối diện có thể chiếu phim. Đi thêm chút nữa là đến khu thư giãn của bạn. Một bệ bục lát tatami có ngăn chứa đồ. Ở đây uống trà, chơi cờ, thật là thoải mái biết bao. Phía dưới là 2 ngăn kéo lớn đựng đồ linh tinh. Vì nhà nhỏ, không gian nào cũng không được lãng phí. Bạn có nghĩ rằng đây là toàn bộ diện mạo của căn nhà này chưa? Không, nghe nói nhà bạn còn có một cái sân thượng lớn hơn cả căn phòng. Vậy chúng ta phải đi xem mới được. Đúng rồi, chính là mở khóa sân thượng bí mật ở đây. Tất nhiên, trước hết đừng ôm kỳ vọng gì cả, bởi vì sân thượng này vẫn đang trong quá trình cải tạo. Hiện tại đang ở bước dựng hàng rào. Tốc độ tự tay cải tạo có hơi chậm một chút. Rồi nhìn căn nhà nhỏ của bạn từ góc độ này nữa. Hạnh phúc đến khó tin. Còn có ông cửa sổ chúng ta vừa thấy trong bếp nữa. Nó kết nối với căn phòng nhỏ này. Bên trong hiện tại bừa bộn không có chỗ đặt chân. Đến rồi thì cứ xem qua một chút vậy. Đây chính là phòng làm việc và xưởng về tương lai của bạn. 3 mặt đều có ánh sáng, rất thông thoáng. Đây chính là toàn cảnh căn nhà nhỏ 38m² của bạn. Hiện tại tệ đến đâu thì sau cải tạo sẽ đẹp đến thế. Lần sau chúng ta hãy cùng xem phiên bản 2 không của căn nhà nhỏ này nhé. Đây là tôi trả trước 8 vạn, mua cạnh tàu điện ngầm tuyến số 5 tại Quảng Châu. Căn nhà 20m², cũ kỹ, nhỏ hẹp nhưng thuộc khu học tránh. Vì vừa cũ vừa nhỏ, chủ khu đã giao bán rất lâu mà chẳng ai mua. Chỉ có tôi là không chê nhỏ, lại còn đặc biệt thích ánh sáng của nó. Và còn vì nó có một sân thượng rộng để sử dụng. Sau khi nhận nhà, tôi đã không chút do dự đập bỏ hết. Nhìn cảnh từ cửa sổ là tôi biết mình đã mua đúng rồi. Tôi cũng bắt đầu từ con số không học hỏi kiến thức thi công nội thất. Nghĩ lại 5 tháng qua thực sự rất đáng giá. Cùng xem ngôi nhà sau cải tạo của tôi nhé. Toàn bộ ngôi nhà được sơn một lớp sơn lê tết rất nhạt, rồi dùng màu mochi làm điểm nhấn. Bếp tuy không lớn nhưng nấu ăn hàng ngày thì hoàn toàn đủ dùng. Đồ nội thất to nhỏ đều có thể di chuyển dễ dàng, sẽ khá phù hợp với nhà có diện tích nhỏ.
Kệ hàng rẻ mà nhiều, dung tích tủ quần áo cũng đủ. Nhiều người thấy nhà tôi sau cải tạo đều nói không chỉ 20 m², thực ra chỉ là tôi khá thích. Đồ nội thất đa năng, căn nhà siêu nhỏ 20 m² cũng được chúng ta biến thành chuyên gia rồi. Ban ngày là ghế sofa, ban đêm là giường, dùng rèm làm vách ngăn, trải bộ ga trải giường mềm mại lên. Ngủ dậy thấy rất an toàn, dễ chịu. Phong cách cũng hơi chút cổ điển, rất hợp với căn nhà nhỏ. Nếu thực sự nói có nhược điểm gì thì đó là ra vào sân thượng cần phải chui qua cửa sổ. Tôi đã hỏi khi sửa nhà rồi, thực sự không thể phá được. Chậu trồng cây để trồng rau cũng là tôi mua ván gỗ về rồi tự tay làm. Tọa độ Quảng Đông, dự định bắt đầu vụ gieo trồng mùa xuân. Mọi người có giống cây gì chịu hạn, dễ sống? Nhất định phải nói cho tôi biết. Người mới tập trồng rau như tôi thực sự rất cần. Thực ra leo lâu rồi cũng quen. Vậy nếu là các bạn đang xem video này thì bạn có mua căn nhà như của tôi không? Xin chào các bạn. Đây chính là ngôi nhà mới xây của tôi ở vùng nông thôn Thành Đô. Hôm nay sẽ dẫn mọi người tham quan qua video nhé. Sau cải tạo, nhà chúng tôi rộng khoảng 200 m². Sân vườn cũng xấp xỉ diện tích đó. Ngoài khu vườn phía trước này, còn có 2 khu vườn phụ ở bên hông. Trước tiên dẫn mọi người ngắm khu vườn bên hông bên phải. Mặt đất đều dùng đá cổ điển giá rẻ mà đẹp. Bên này có một bồn hoa nhỏ, kèm một chiếc bàn ăn lò củi. Lúc đông người có thể ăn gà nấu lò củi ở đây. Lẩu các thứ. Quanh lại là kho chứa đồ và khu xếp củi. Bên này là phòng giặt. Quay lại cửa chính, tôi rất thích cây này. Dáng cây rất có ý cảnh. Đừng thấy bây giờ trời trụ, mùa thu nó trông thế này đây. Vì muốn dễ chăm sóc, vườn nhà chúng tôi nhìn chung khá đơn giản. Bên này là một dòng suối nhỏ và đàn cá sinh thái. Chẳng biết có phải trời quá lạnh không, mà cá cứ trốn đi đâu mất. Lại đây chính là khu vực chúng tôi thường xuyên hoạt động nhất. Bình thường nấu ăn, uống trà đều ở đây. Bây giờ vào trong nhà xem nhé. Ở đây tôi làm một cửa gập. Rất thích cảm giác trong nhà ngoài sân như không có khoảng cách. Phía sau ghế sofa phòng khách là tủ được thiết kế riêng cho toàn nhà. Hơi tiếc, đáng lẽ nên chừa chỗ cho lửa. Đặc biệt thích cái đèn hình vỏ sò này. Khi trời nổi gió, âm thanh leng keng rất vui tai. Thử ra ngoài là một khu vườn phụ bên hông khác. Đây là khu vực tôi hài lòng nhất trong nhà. Chất gỗ du cũ hoàn toàn đập vào tim tôi. Toàn bộ khu vực sinh hoạt chung của nhà chúng tôi đều là thiết kế mở, bao gồm cả nhà bếp. Như thế làm cho không gian rộng rãi hơn một chút. Bên này cũng lắp một cửa sổ gập. Lúc nấu ăn, ánh nắng chiếu lên người. Hoàn toàn đúng như trong mơ tưởng. Làm việc nhà cũng trở thành một sự hưởng thụ. Chiếc bàn ăn này hình như mới dùng được một lần. Sau khi dọn vào mới phát hiện. Về quê rồi chỉ muốn ăn cơm ở sân. Nhưng khung cảnh bên cạnh nó vẫn khá là đẹp bất ngờ. Nhà chúng tôi coi như là phong cách pha trộn. Đồ cổ pha trộn nhưng cũng có chút trung thành. Đi qua hành lang phía trước, sẽ dẫn đến khu nghỉ ngơi. Bức tranh này tôi vẽ bừa đấy. Treo ở đây có phải cũng chẳng chê vào đâu được không? Bên này là một góc làm việc, làm theo phong cách Pháp. Bên cạnh là phòng ngủ duy nhất dưới lầu. Phòng ngủ này dự định dành cho người già. Bố trí khá đơn giản. Cân nhắc đến việc sử dụng thuận tiện. Thiết kế dạng phòng mang phong cách thoải mái. Phía bên kia hành lang vừa rồi chính là cầu thang. Bên dưới cầu thang được thiết kế đầy ắp không gian lưu trữ. Thực sự rất thiết thực. Trên lầu còn có 2 phòng nữa. Vì thời gian có hạn, hôm nay chưa tham quan nhé. Dẫn các bạn ra sân thượng xem. Tôi vẫn chưa nghĩ ra cách bố trí. Nếu các bạn có lời khuyên gì tốt, chào mừng để lại lời nhắn cho tôi nhé. Phía trước ruộng đều là cải dầu do dân làng trồng. Đến mùa xuân sẽ cùng nhau nở rộ. Cảm giác chỉ số hạnh phúc lại phải lên vài level.
Cuối cùng thì nhìn từ trên cao xuống toàn cảnh khu vườn phía trước nhé. Vậy là buổi tham quan căn nhà hôm nay tới đây thôi nhà, hẹn các bạn ở video khác nhé.